Xin chào bạn. Hôm nay chúng ta cùng đến với câu chuyện về Đức Phật Dược Sư, vị Phật của phương Đông. Ngài được gọi là Đại Y Vương, bởi Ngài không chỉ chữa lành bệnh tật của thân, mà còn soi sáng cho con người tìm lại sự an nhiên trong tâm. Trước khi trở thành biểu tượng của chữa lành, Đức Phật Dược Sư đã từng nhìn thấy một điều mà ít ai nhận ra. Con người thường chỉ tìm cách chữa bệnh cho thân, nhưng quên rằng mọi tổn thương thật sự bắt đầu từ tâm. Ngày xưa, trong vô lượng kiếp, khi thế giới còn bao phủ bởi những nỗi đau, đau của thân xác, đau của chia ly, đau của vô minh, một vị Bồ Tát đã phát nguyện trước vô số chư Phật, nguyện đem ánh sáng trí tuệ soi khắp mười phương, khiến chúng sinh được thoát khỏi bóng tối của bệnh tật, cả thân và tâm đều được bình an. Từ lời nguyện ấy, ánh sáng lam của Dược sư Lưu Ly Quang Như Lai bắt đầu tỏa ra. Ánh sáng ấy trong như ngọc lưu ly, không chói lóa, không gắt gao, mà dịu dàng như làn nước phản chiếu trăng rằm. Người ta nói rằng, khi ánh sáng lam ấy chạm đến nơi nào, mọi bệnh tật, đau đớn, oán hận đều dần tan biến, giống như sương mù tan khi mặt trời lên. Nhưng Đức Phật Dược Sư không chỉ ban phước. Ngài dạy con người một điều sâu xa hơn, ánh sáng thật sự không đến từ bên ngoài. Không có phép màu nào có thể cứu một người nếu trong lòng họ vẫn đầy bóng tối. Một hôm, có vị tỳ kheo hỏi Ngài, Bạch Thế Tôn, làm sao để chúng con có thể khỏi bệnh, khi thân thể đã suy, tâm trí đã mệt? Ngài chỉ mỉm cười, nhìn vào ngọn đèn nhỏ đang cháy. Ánh lửa lam phản chiếu trong mắt Ngài. Ngài nói, khi đèn sắp tắt, không ai trách bóng đêm, họ chỉ cần thêm dầu. Và tâm con người cũng thế, khi tâm khô cạn bởi oán hận, bởi sợ hãi, bởi tham cầu, ánh sáng trí tuệ không còn chỗ để nương. Trong ngôi chùa nhỏ trên đỉnh Linh Thứu, đêm nào cũng có người bệnh đến ngồi thiền trước tượng Ngài. Có người cầm cành hoa, có người chỉ lặng lẽ nhắm mắt, mong phép nhiệm màu chữa khỏi đau đớn của mình. Nhưng điều kỳ diệu không phải ở hình tượng, mà ở năng lượng bình an tỏa ra từ tâm nguyện của họ. Khi lòng người yên, thân thể tự khắc cũng được thư giãn. Khi buông bỏ nỗi sợ, hơi thở trở nên nhẹ, và ánh sáng bắt đầu lan tỏa từ chính trong lồng ngực. Đó chính là phép chữa lành đầu tiên của Dược sư Phật, học cách thắp sáng từ bên trong. Truyền thuyết kể rằng, vào một đêm không trăng, một người phụ nữ mất đứa con nhỏ trong cơn bệnh dữ. Bà ngồi bên cửa chùa, nước mắt hòa vào mưa, gọi tên đứa trẻ trong tuyệt vọng. Đức Phật Dược sư hiện ra trong giấc mơ của bà, không trong hào quang rực rỡ, mà chỉ là một bóng người mặc áo lam, tay cầm bình tịnh thủy, ánh sáng xanh dịu rọi lên khuôn mặt đẫm nước mắt. Ngài hỏi, con muốn con mình sống lại sao? Bà gật đầu khóc. Ngài nói, con hãy đi khắp làng, xin một hạt gạo ở nhà nào chưa từng có người mất. Người mẹ đi suốt đêm, từ nhà này sang nhà khác, nhưng chẳng có ai chưa từng mất người thân. Khi bình gạo vẫn trống, bà quỳ xuống khóc, nhưng nước mắt ấy không còn là tuyệt vọng nữa, mà là hiểu ra. Bà trở lại chùa, thắp một ngọn đèn trước tượng Dược sư, và nói, con đã hiểu, không có ai không từng đau, nhưng ánh sáng này là cho tất cả những ai đang đau mà vẫn muốn sống tiếp. Từ đó, bà trở thành người chăm sóc cho bệnh nhân quanh vùng, dạy họ thiền và đọc danh hiệu Dược sư Phật. Bà nói với họ, Đức Phật không lấy đi nỗi đau của ta, Ngài chỉ dạy ta cách đi xuyên qua nó bằng ánh sáng. Khi nghe câu chuyện này, nhiều người tự hỏi, vậy ánh sáng tâm linh ấy ở đâu? Làm sao ta có thể nhìn thấy? Câu trả lời vẫn ở trong chính hơi thở. Mỗi khi ta dừng lại, hít vào thật sâu, nhìn rõ nỗi sợ, nhìn rõ sự giận dữ trong lòng mình, ta đang mời ánh sáng trở về. Ánh sáng ấy không phải là một luồng năng lượng huyền bí, mà là trạng thái khi tâm được soi sáng bởi hiểu biết và lòng từ. Đó là ánh sáng mà Đức Phật Dược sư đã thấy trong mỗi con người, dù họ đang bệnh, đang khổ, vẫn mang trong mình hạt giống của chữa lành. Người xưa kể rằng, ở phương Đông, có một thế giới tên là Lưu Ly Quang, nơi mọi mặt đất đều trong suốt như pha lê, mọi dòng sông đều tỏa sáng trong đêm, và không ai biết đến đau khổ. Đó không phải là cõi xa xôi, mà chính là biểu tượng cho tâm sáng của mỗi người. Khi lòng ta trong, mọi sự đều trong. Khi lòng ta sáng, mọi cảnh đều sáng. Thế giới của Dược sư Phật chính là thế giới mà ta tạo ra khi biết nhìn mọi thứ bằng con mắt của từ bi. Một buổi sáng, ánh mặt trời xuyên qua hàng cây chiếu xuống hồ nước. Một vị thiền sư nhìn thấy ánh sáng phản chiếu lấp lánh, liền nói với đệ tử, thấy không, ánh sáng ấy luôn ở đó, chỉ là khi nước đục ta không nhìn thấy.
Đệ tử hỏi, làm sao để nước trong lại thưa thầy? Sư đáp, đừng khuấy nữa. Đó cũng là cách mà Dược sư Phật dạy con người chữa lành, ngừng khuấy động tâm mình. Bởi khi tâm dừng, ánh sáng liền hiện. Đêm đến, những người bệnh tụ họp dưới ánh đèn lam, tay chắp trước ngực, miệng niệm danh hiệu Ngài. Nam mô Dược sư Lưu Ly Quang Như Lai. Mỗi tiếng niệm là một tia sáng, mỗi hơi thở là một ngọn đèn. Ánh sáng ấy không xua tan đêm ngay lập tức, nhưng khiến đêm trở nên ấm, không làm nỗi đau biến mất, nhưng khiến nó trở nên có ý nghĩa. Khi ánh sáng của hiểu biết soi chiếu, nỗi sợ tan ra và tâm bắt đầu dịu lại. Khi ánh sáng bên ngoài tắt, chỉ ánh sáng trong tâm mới có thể soi đường. Sau đêm đầu tiên nhìn thấy ánh sáng lam trong giấc mơ, người phụ nữ mất con ấy không còn tìm cách trốn chạy nỗi đau nữa. Bà bắt đầu học ngồi yên mỗi sáng, trước tượng Đức Phật Dược Sư. Ánh sáng dịu từ bức tượng phản chiếu lên gương mặt. Từng ngày, bà cảm thấy tim mình mềm hơn. Không phải vì phép màu đã xóa mất nỗi đau, mà vì bà đã biết nhìn nỗi đau như một người thầy. Người ta kể rằng, trước khi thành Phật, Dược Sư từng là một vị Bồ Tát tên là Tịnh Quang. Ngài đã phát 12 đại nguyện, mỗi lời nguyện là một phương thuốc cho những căn bệnh của con người. Nguyện thứ nhất, Ngài nói, nguyện cho ánh sáng của ta chiếu khắp mười phương, để mọi loài đều được soi rọi, dứt trừ vô minh, thấy rõ chân lý. Ánh sáng lam ấy chính là ánh sáng của hiểu biết, vì con người chỉ thật sự khổ khi không hiểu nguyên nhân của khổ. Nguyện thứ hai, nguyện cho thân ta sáng như lưu ly, trong ngoài sáng suốt, khiến chúng sinh cũng thấy thân mình là trong sạch. Đó là bài học của sự chấp nhận và thanh lọc. Khi ta nhìn thấy thân mình như một phần của vũ trụ, ta không còn hận thân mà biết trân trọng từng hơi thở, từng tế bào đang sống. 12 đại nguyện của Dược sư Phật giống như 12 ngọn đèn đặt quanh một ngôi nhà tối. Mỗi ngọn sáng lên, bóng tối trong tâm lại rút đi một chút. Có người nghe kinh hỏi, bạch Phật, sao Ngài không dạy cách tiêu trừ bệnh tật mà chỉ nói về ánh sáng, về từ bi? Ngài đáp, vì thân bệnh là tạm, còn tâm bệnh mới thật. Nếu tâm được chữa, thân sẽ tự điều hòa. Nếu tâm không lành, dù uống bao nhiêu thuốc, chỉ như vá áo rách trên tấm thân mỏi mệt. Một ngày nọ, có vị tăng trẻ đến quỳ dưới chân Ngài, nước mắt lăn dài. Con đã tụng kinh, đã niệm Phật, mà vẫn không khỏi bệnh. Phải chăng con không đủ lòng tín? Dược sư Phật nhìn ông bằng ánh mắt hiền từ. Ngài nói, con muốn hết bệnh, nhưng con đã bao giờ hỏi xem bệnh muốn dạy con điều gì chưa? Vị tăng im lặng. Ngài tiếp, bệnh là thư của nghiệp gửi cho con. Khi con đọc nó bằng ánh sáng, chữ sẽ hóa thành hiểu biết. Khi con xé nó trong sợ hãi, chữ sẽ hóa thành khổ đau. Tăng trẻ cúi đầu và lần đầu tiên, ông cảm ơn căn bệnh của mình. Có lần, Đức Phật Dược sư giảng pháp giữa đêm, ánh sáng lam từ thân Ngài tỏa ra nhẹ như khói bao quanh cả hội chúng. Ngài nói, người ta thường ghét khổ đau, nhưng khổ đau là cánh cửa dẫn đến tỉnh thức. Nếu không từng đau, con làm sao biết thương? Lời nói ấy khiến bao người bật khóc. Họ nhận ra rằng, chính nỗi đau từng khiến mình muốn gục ngã, lại là thứ mở ra con đường chữa lành. Một người đàn ông trong hội chúng bị mù từ nhỏ, đứng dậy hỏi, Bạch Thế Tôn, con chưa từng thấy ánh sáng. Ngài nói về ánh sáng lam. Con phải tin vào điều mà mắt con không thấy ư? Dược sư Phật mỉm cười. Ánh sáng không cần phải thấy bằng mắt mà phải cảm bằng tâm. Khi con biết tha thứ, biết yêu thương, đó là lúc con đang nhìn thấy ánh sáng rõ hơn bất kỳ ai. Người đàn ông rơi nước mắt, nhưng không phải vì buồn. Ông nói, con chưa từng thấy mặt trời, nhưng con cảm được hơi ấm. Và trong khoảnh khắc đó, ánh sáng lam như tràn ra từ chính tim ông. Một hôm khác, có người phụ nữ bị bệnh nặng được đưa đến. Bà đã nằm liệt giường nhiều năm, không còn hy vọng. Dược sư Phật đặt tay lên ngực bà, không phải để truyền phép, mà để hỏi, bà có còn muốn sống không? Người phụ nữ yếu ớt nói, con không biết. Sống, con đau. Chết, con sợ. Ngài nói, đau vì thân, sợ vì tâm. Nếu tâm con thấy bình an, cái đau sẽ nhẹ. Nếu tâm con sáng, cái sợ sẽ tan. Rồi Ngài bảo mọi người xung quanh niệm danh hiệu Ngài. Tiếng niệm như sóng lan đều, ánh sáng lam lan khắp gian phòng. Người phụ nữ mở mắt và mỉm cười lần đầu sau nhiều năm. Không phải vì khỏi bệnh, mà vì bà không còn là nạn nhân của nỗi đau. Dược sư Phật chưa từng nói rằng Ngài là người chữa bệnh. Ngài chỉ nói, ta chỉ là người thắp đèn. Khi đèn sáng, mọi người tự thấy đường mình đi. Không ai có thể bức hộ ai, nhưng có thể thắp hộ nhau một ánh sáng. Trong một buổi giảng khác,
Ngài nói với các đệ tử, có 3 căn bệnh nặng nhất của con người. Một là sợ, hai là giận, ba là tham. Rồi Ngài chỉ vào thân mình, ánh sáng lam tỏa ra nhẹ như sương. 3 thứ thuốc chữa 3 căn bệnh đó là niềm tin, tha thứ và biết đủ. Ngài kể rằng trong một kiếp xa xưa có một vị thầy thuốc giỏi đến mức có thể cứu người khỏi chết. Nhưng khi con trai ông ngộ độc vì quá sợ mất con, ông run tay làm rơi thuốc. Đứa bé mất. Vị thầy thuốc đau khổ suốt đời và hiểu ra không phải ai biết chữa bệnh cũng biết chữa khổ. Từ đó, ông nguyện học cách chữa lành bằng từ bi. Và từ nguyện ấy, ông trở thành Dược sư Bồ Tát. Ngài nói, khi tim người chữa lành, mọi bàn tay đều có thể chữa lành. Có một đêm, gió lạnh thổi qua rừng trúc, ánh trăng phản chiếu trên hồ nước. Đức Phật Dược sư ngồi tĩnh lặng, nhìn vào làn nước lung linh như ngọc. Ngài nói với đệ tử, cũng như nước, tâm phải trong thì mới soi thấy trăng. Chữa lành không phải làm cho nước yên, mà là không khuấy nó nữa. Ánh sáng lam phản chiếu trên mặt hồ, mỗi gợn sóng nhỏ cũng mang một màu xanh dịu. Đệ tử quỳ xuống thưa Thế Tôn, con thấy ánh sáng lam đang ở khắp nơi. Ngài đáp, không phải ở khắp nơi mà ở trong chính con. Từ đó người ta hiểu rằng Đức Phật Dược sư không chữa bệnh bằng phép màu, mà bằng cách chỉ ra nơi phép màu thật sự nằm, trong tâm mỗi người. Ai biết nhìn nỗi đau như một vị thầy, người ấy đã bước vào con đường chữa lành. Chữa lành không phải xua đau khổ đi, mà là hiểu được nó. Một buổi sáng sau cơn mưa dài, bầu trời phương Đông trông như tấm gương khổng lồ. Giọt sương đọng trên lá, ánh sáng lam phản chiếu từ tượng dược sư rọi xuống mặt đất. Một vị tăng trẻ nhìn lên, nói với thầy, ánh sáng thật đẹp, nhưng sao con thấy nó chỉ chiếu ngoài thân, không soi được vào lòng người. Vị thầy mỉm cười, chỉ tay lên bầu trời, vì lòng người còn mấy. Đức Phật Dược sư từng dạy, không có ai hoàn toàn khỏe mạnh, vì mỗi thân người đều mang theo hạt giống của nghiệp. Nhưng không ai mãi mãi bệnh, vì mỗi nghiệp đều có thể hóa giải bằng trí tuệ. Ngài gọi trí tuệ là thuốc của tâm. Nếu thuốc cho thân đến từ đất, thì thuốc cho tâm đến từ ánh sáng của hiểu biết. Con người thường sợ bệnh, nhưng bệnh chỉ là dấu hiệu, là tiếng nói của nghiệp nhắc ta nhìn lại chính mình. Có người hỏi Đức Phật Dược sư, thế nào là nghiệp khiến thân đau? Ngài đáp, là khi tâm không thuận. Rồi Ngài kể một câu chuyện nhỏ. Ngày xưa, có một thầy thuốc đi chữa bệnh cho dân. Ông mang theo 12 loại dược thảo, mỗi loại trị một căn khác nhau. Nhưng ông nhận ra, nhiều người bệnh không vì ăn uống sai, mà vì tâm không an. Người tham thì bệnh ở gan, người giận thì bệnh ở tim, người sợ thì bệnh ở phổi, người lo thì bệnh ở dạ dày. Thế là ông ngộ ra, mọi căn bệnh thân đều khởi đầu từ bệnh tâm. Từ đó, ông dạy người ta cách ngồi yên, hít sâu và thắp ánh sáng trong lòng. Mỗi khi ai hỏi ông thuốc gì, ông chỉ mỉm cười. Thuốc của con là hơi thở, là cách con nhìn đời. Người ta bảo, ông chính là hóa thân của Đức Dược sư. Dược sư Phật gọi ánh sáng lam của Ngài là trí quang. Nó không phải ánh sáng êm dịu để ngủ yên, mà là ánh sáng khiến ta tỉnh. Tỉnh để thấy mình đang sống sai, đang tự làm tổn thương chính thân và tâm. Ngài nói, không có khổ đau nào tự đến, nó chỉ là kết quả của điều ta đã gieo, và ánh sáng trí tuệ là ngọn đèn soi thấy con đường trở về. Có lần, một người già đến trước tượng dược sư, khóc và nói, Bạch Phật, con đã làm nhiều điều sai, giờ con bệnh nặng. Phải chăng đây là hình phạt? Ánh sáng lam từ tượng chiếu lên đôi tay run rẩy của bà. Một vị sư đáp thay, không, đây không phải trừng phạt. Đây là cơ hội. Cơ hội để con hiểu nghiệp, để con nhìn lại chính mình. Và khi con hiểu, con đã bắt đầu chữa. Bà già hỏi, nhưng làm sao để hóa giải được? Vị sư mỉm cười, như mặt trời tan sương, chỉ cần ánh sáng. Trong kinh Dược sư có chép, ai hiểu được nhân quả, người đó đã uống thuốc trí tuệ. Bởi vì chỉ khi hiểu, con người mới không oán trách. Không oán thì tâm lắng thì thân lành. Một người bệnh hỏi, con đã khổ nhiều, con còn phải khổ đến bao giờ? Dược sư Phật đáp, đến khi con thấy rõ nguyên nhân của khổ, thì khổ liền tan. Đó là phép chữa bằng nhận thức, không phải bằng phép màu. Người ta kể rằng, ở một ngôi làng nọ có người đàn ông làm nghề săn bắn. Một ngày, ông bị trúng tên của chính mình khi giương cung. Vết thương nặng, ông đến cầu xin Dược sư Phật cứu. Ngài hỏi, con có biết vì sao mũi tên ấy quay lại trúng con không? Ông lắc đầu. Ngài nói, vì con đã gieo mũi tên ấy từ trước. Rồi Ngài giảng, những gì con làm với chúng sinh, con đang làm với chính mình. Hận ai,
con đang làm tổn thương chính tim mình. Ghét ai, con đang gieo mũi tên trong thân thể mình. Người đàn ông hiểu ra, từ đó bỏ nghề săn bắn, chuyển sang trồng cây thuốc, chữa bệnh cho người khác. Và trong một buổi sáng mùa thu, vết thương của ông biến mất, như thể chưa từng tồn tại. Một hôm, Đức Phật Dược Sư nói với các đệ tử, có hai loại ánh sáng trong thế gian. Một là ánh sáng của lửa, cháy sáng nhưng mau tàn. Hai là ánh sáng của trí tuệ, âm ỉ nhưng bất diệt. Người thế gian tìm lửa, người tu tìm ánh sáng. Ngài dừng lại, nhìn quanh rồi hỏi, các con biết khi nào ánh sáng lam trong thân mình xuất hiện không? Mọi người im lặng. Ngài nói, là khi con ngừng trách, ngừng so và biết cười với chính nỗi đau của mình. Một vị tăng hỏi, Bạch Thế Tôn, con có thể dùng ánh sáng ấy để chữa người khác không? Dược sư Phật nói, khi ánh sáng của con đủ lớn, nó sẽ tự chiếu, không cần cố. Ngài kể một câu chuyện nhỏ. Có người cầm đèn đi trong đêm, thấy người khác ngã xuống. Người ấy không phải cúi xuống kéo, chỉ cần giơ đèn lên. Khi ánh sáng lan tới, người kia tự đứng dậy. Cũng vậy, người có ánh sáng trong tâm không chữa ai cả, nhưng ai ở gần cũng được soi. Trong một buổi thiền đêm, Dược sư Phật hỏi tỳ kheo, nếu có người bị thương, con sẽ làm gì? Một người đáp, con tìm thuốc. Ngài gật. Người khác đáp, con cầu nguyện. Ngài cười. Rồi Ngài nói, cả hai đều đúng, nhưng thuốc và lời cầu nguyện sẽ vô nghĩa nếu con không đem lòng thương đến. Chữa lành bằng trí tuệ không chỉ là hiểu nguyên nhân, mà còn là nhìn người khác bằng con mắt thương. Một hôm, ánh hoàng hôn phủ lên thung lũng, Ngài nhìn thấy những cánh hoa rụng trên mặt đất. Ánh sáng lam từ thân Ngài chiếu qua những cánh hoa, biến chúng thành lấp lánh như kim cương. Ngài nói, cũng như hoa này, mọi thứ sinh ra đều tàn, nhưng khi ta chiếu ánh sáng hiểu biết vào, cái tàn cũng trở nên đẹp. Tăng chúng cúi đầu, hiểu rằng trí tuệ không xóa mất khổ đau mà biến khổ đau thành con đường. Từ đó, người ta hiểu lời dạy của Ngài. Muốn hết bệnh phải hiểu thân, muốn thân khỏe phải hiểu tâm, muốn tâm yên phải hiểu nghiệp, và muốn hiểu nghiệp phải có ánh sáng trí tuệ. Ánh sáng ấy không rực rỡ, chỉ nhẹ như vệt trăng trên mặt hồ, nhưng đủ để một người trong đêm tối tìm thấy đường về. Không ai cứu được ta ngoài chính ánh sáng trong tâm ta. Sau nhiều ngày thiền định, một vị tăng trẻ đến quỳ dưới chân Đức Phật Dược Sư, thưa, Bạch Thế Tôn, con đã hiểu nghiệp, đã biết soi sáng tâm mình, nhưng sao lòng con vẫn còn khổ? Hiểu rồi mà chưa an, vì sao vậy? Ngài nhìn vị tăng, ánh sáng lam trong mắt dịu như nước. Ngài nói chậm rãi, vì hiểu chỉ là ánh sáng của trí, mà chữa lành cần có ánh sáng của tim. Trí tuệ thấy nguyên nhân, nhưng lòng từ mới biết ôm lấy nguyên nhân ấy mà không phán xét. Nếu con chỉ hiểu mà không thương, ánh sáng ấy sẽ lạnh. Trong một buổi chiều ở tịnh xá, có người phụ nữ dẫn theo đứa con bị liệt hai chân đến. Bà khóc, con đã cầu khấn khắp nơi, nhưng cháu vẫn không đi được. Xin Ngài ban cho con một phép lạ. Dược sư Phật không trả lời ngay. Ngài chỉ đưa tay xoa đầu đứa bé rồi nói với người mẹ, con hãy ngồi xuống và hãy kể cho ta nghe, từ khi con mang thai đến nay, điều gì làm con đau lòng nhất? Người mẹ sững lại. Bà nói về những năm tháng cô đơn, về nỗi sợ bị bỏ rơi, về những lần khóc thầm. Khi bà nói, đứa bé nhìn mẹ, nước mắt cũng rơi theo. Dược sư Phật khẽ nói, bệnh của con trai con là từ vết thương trong tim mẹ. Nếu mẹ lành, con sẽ lành. Từ hôm đó, người mẹ bắt đầu thiền, tụng danh hiệu dược sư, mỗi sáng gửi năng lượng yêu thương đến con mình. 3 tháng sau, đứa bé cử động được ngón chân đầu tiên. Không ai tin là phép lạ, mà tin là tình thương đã làm nên điều kỳ diệu. Dược sư Phật từng nói, không có thuốc nào mạnh bằng lòng từ, vì khi tim khởi lòng thương, mọi tế bào trong thân đều hát lên bài ca sống. Một lần khác, Ngài nhìn thấy một con chim bị gãy cánh. Các tỳ kheo định đem giết vì nghĩ nó sắp chết. Ngài nói, đừng, chỉ cần cho nó một góc nắng và một chút nước. Họ làm theo. Một tuần sau, con chim ấy lành lại, bay quanh tịnh xá như để cảm ơn. Ngài nhìn nó, nói với các đệ tử, các con thấy không, chúng sinh chỉ cần một cơ hội để được thương. Từ đó, Đức Phật Dược Sư dạy rằng, trí tuệ giúp con thấy nguyên nhân của khổ đau, lòng từ giúp con ôm lấy nó mà không sợ, và chính lúc ấy, phép chữa lành xuất hiện. Một đệ tử hỏi, Bạch Phật, người ta thường nói chữa lành là xóa đi vết thương, nhưng Ngài lại dạy ôm lấy nó. Tại sao? Ngài đáp, vì vết thương chính là nơi ánh sáng đi vào. Có một ngày, Ngài đến thăm một khu làng đang có dịch bệnh.
Người dân hoang mang, nhiều người trốn vào rừng. Ngài không mang thuốc, chỉ ngồi giữa làng, thắp một ngọn đèn lam niệm danh hiệu của mình. Những người xung quanh dần quay lại, cùng ngồi thiền trong im lặng. Đêm đó, bầu trời sáng lên một vầng sáng xanh lạ thường. Từ hôm sau bệnh dịch lắng xuống, người dân gọi đó là phép chữa lành bằng ánh sáng. Nhưng Đức Phật Dược Sư chỉ nói, không phải ánh sáng ngoài kia chữa lành, mà là khi mọi người cùng hướng tâm về thương yêu, năng lượng ấy lan khắp đất trời. Một vị sư già từng hỏi, Bạch Thế Tôn, nếu mọi người đều tự chữa lành được bằng lòng từ, vậy cần gì đến Phật? Dược Sư Phật cười hiền, Phật không phải là người ban thuốc, Phật là người nhắc họ nhớ rằng họ đã có thuốc trong tim. Như mặt trời không ép hoa nở, chỉ soi sáng để hoa tự nở. Trong một buổi giảng, Ngài kể lại câu chuyện của một vị tỳ kheo trẻ. Anh ta bị chứng trầm uất, ngày đêm sống trong hối hận vì từng làm hại người khác. Anh nghĩ mình không xứng đáng được sống. Một hôm, anh gặp Đức Phật Dược Sư, quỳ xuống và nói, con muốn diệt trừ tội lỗi bằng cách hành xác. Ngài nhìn anh, ánh sáng lam phủ lên gương mặt sạm đen vì khổ hạnh. Ngài nói, con không thể dập tắt bóng tối bằng bóng tối, chỉ ánh sáng mới làm được điều đó. Hãy thương lấy chính mình. Anh khóc nức nở. Từ hôm ấy, anh không còn tự trừng phạt, mà mỗi ngày ngồi thiền, niệm danh hiệu Dược Sư với lòng biết ơn. Một năm sau, bệnh trầm uất tan biến. Anh trở thành vị thầy dạy thiền từ bi nổi tiếng khắp vùng. Dược Sư Phật dạy, người có lòng từ, dù chỉ nói một lời, cũng là thuốc, dù chỉ mỉm cười, cũng là ánh sáng. Một lần, Ngài nhìn một em bé đang cho chó hoang ăn, ánh mắt đứa trẻ trong veo, nụ cười rạng rỡ. Ngài nói với đệ tử, các con thấy không, chính em bé ấy đang thực hành phép Dược Sư. Vì chữa lành không phải là phép màu, mà là từng hành động nhỏ chứa tình thương. Một hôm, trời đổ mưa lớn, dòng nước tràn qua núi, cuốn trôi nhiều hoa. Ngài đứng nhìn, ánh sáng lam hòa trong nước mưa. Ngài nói, lòng từ cũng như mưa, rơi xuống đâu, đất ấy sẽ nở hoa. Nếu con muốn thấy thế giới dịu dàng hơn, hãy để mưa trong tim con rơi xuống trước. Và rồi, trong mỗi buổi thiền đêm, người ta không chỉ tụng danh hiệu Dược Sư, mà còn gửi tâm từ đến khắp thế gian. Nguyện cho ai đang đau cũng được bình an. Nguyện cho ai đang sợ cũng được yên lòng. Nguyện cho ai đang lạc lối cũng tìm thấy ánh sáng. Khi những lời nguyện vang lên, ánh sáng lam dường như rung động, như đáp lại bằng tiếng thở dài hiền từ của vũ trụ. Một đêm, một đệ tử hỏi, Bạch Thế Tôn, Ngài có bao giờ buồn không? Ngài khẽ cười, có chứ, nhưng buồn của ta là buồn biết thương. Buồn không phải vì khổ, mà vì thấy chúng sinh chưa hiểu rằng họ vốn đã có sẵn ánh sáng trong lòng. Từ đó, người đời gọi Dược Sư Phật là vị thầy của tâm thương. Bởi Ngài không chỉ soi sáng, mà còn biết cúi xuống để ôm lấy nỗi đau của con người. Ánh sáng lam của Ngài không chỉ là ánh sáng của trí tuệ, mà là ánh sáng của lòng nhân. Và khi hai nguồn sáng ấy gặp nhau, thân và tâm cùng được chữa lành. Từ bi là thuốc quý nhất, không chỉ cứu người khác, mà còn cứu chính mình. Đêm yên tĩnh, rừng trúc rì rào, ánh trăng non phản chiếu trên mặt hồ, và trong làn nước phẳng lặng ấy, ánh sáng lam từ thân Đức Phật Dược Sư như hòa tan cùng gió. Ngài ngồi lặng, bàn tay khép nhẹ trước ngực, mắt khép hờ như nhìn vào vô tận. Không ai biết Ngài đang suy nghĩ điều gì, chỉ biết rằng mỗi khi thân Ngài phát sáng, trong lòng mọi người đều dâng lên cảm giác ấm áp khó tả. Một vị tăng trẻ hỏi, Bạch Thế Tôn, ánh sáng ấy có bao giờ tắt không? Ngài mở mắt, nhìn ra hồ. Ánh sáng không thuộc về ta, nên làm sao có thể tắt? Khi con thắp một ngọn đèn, dù ta đi, ánh sáng ấy vẫn còn trong con. Người ta kể rằng, vào năm cuối cùng Đức Phật Dược Sư ở thế gian, Ngài biết mình sắp rời cõi này. Đêm ấy, Ngài không nói gì, chỉ lặng lẽ thắp một ngọn đèn lớn giữa tịnh xá. Ngọn đèn lam cháy suốt 7 ngày 7 đêm, dù gió lớn hay mưa to vẫn không tắt. Khi các đệ tử hỏi bí mật ấy, Ngài nói, không phải đèn này cháy bằng dầu, mà bằng tâm. Khi tâm còn thương, đèn còn sáng. Rồi Ngài dạy, đừng sợ bóng tối, vì bóng tối chỉ tồn tại khi không có ai chịu thắp đèn. Một buổi sáng sau cơn mưa, Ngài ngồi thiền trên đỉnh núi. Phía xa, mặt trời mọc, ánh sáng vàng hòa vào ánh sáng lam. Ngài mỉm cười nói với đại chúng, ánh sáng không phân biệt màu, cũng như thương yêu không phân biệt người. Người hiểu đạo không hỏi ai xứng đáng được thương, vì thương chính là con đường. Có một lần, Ngài kể câu chuyện về giọt sương. Một giọt sương nhỏ hỏi ánh sáng mặt trời, tôi bé như thế,
tôi có ý nghĩa gì không? Ánh sáng đáp, con phản chiếu ta và ta phản chiếu con. Không có con, ta không được thấy chính mình. Ngài nhìn đệ tử và nói, chúng sinh và Phật cũng vậy. Không có chúng sinh, Phật không thể hiện lòng từ. Không có Phật, chúng sinh không biết mình có ánh sáng. Khi Đức Phật Dược Sư chuẩn bị nhập Niết Bàn, Ngài nói với đại chúng, ta không đi đâu cả, ta chỉ trở về nơi ánh sáng vốn đến. Nhưng nếu ai còn khổ, hãy niệm danh hiệu ta, không để cầu xin, mà để nhớ rằng ánh sáng ấy luôn ở trong con. Rồi Ngài đọc bài kệ cuối cùng, thân này tan, ánh sáng không tắt, tâm này lặng, tình thương vẫn còn, như hương lan khắp gió dù không thấy hoa. Khi lời kệ dứt, ánh sáng lam từ thân Ngài tỏa khắp núi rừng, lan xa đến tận chân trời, rồi tan dần trong mây sớm. Nhưng những ai có mặt hôm ấy kể lại rằng, khi họ nhắm mắt, họ vẫn thấy một luồng sáng dịu trong lòng, như ngọn đèn nhỏ không bao giờ tắt. Hàng trăm năm sau, người ta vẫn tụng danh hiệu Ngài, Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quang Vương Phật. Không phải để cầu khỏi bệnh, mà để nhắc tâm mình sáng. Trong ngôi chùa nhỏ ở vùng quê xa, mỗi buổi sớm, tiếng mõ vang hòa cùng khói hương quyện quanh tượng Phật màu lam ngọc. Một người già cúi đầu, đôi mắt nhắm lại, nước mắt rơi mà môi vẫn cười. Vì trong khoảnh khắc đó, họ thấy lòng mình dịu lại. Không phải nhờ phép, mà vì họ đã được chạm vào ánh sáng của chính mình. Đức Phật Dược Sư từng nói, không có ánh sáng nào ở ngoài con cả. Ánh sáng ta chỉ là tấm gương, để con soi thấy ánh sáng của con. Truyền qua bao thế hệ, từ người tu sĩ đến người dân bình thường. Có người nghèo khổ, niệm danh hiệu Ngài giữa đêm mưa. Có người bệnh nặng, đặt một bát nước trước tượng Ngài để cầu an. Không ai thấy phép lạ ngay, nhưng họ thấy lòng mình yên. Và đôi khi, chính sự yên ấy là phép lạ. Một thiền sư đời sau nói với học trò, khi con đau, đừng hỏi vì sao. Hãy hỏi ánh sáng trong con ở đâu. Học trò hỏi, con tìm nó bằng cách nào? Thầy đáp, bằng cách ngồi yên và thương lấy chính mình. Vì chữa lành không đến từ sự cố gắng, mà từ sự buông. Khi ta thôi chống lại đau khổ, ánh sáng sẽ tự xuất hiện. Trong những ngôi chùa trên khắp châu Á, tượng Dược Sư Phật luôn được tạc bằng lưu ly xanh, chất liệu trong suốt, ánh sáng đi qua mà không bị cản. Người ta bảo, đó là biểu tượng của tâm. Tâm trong suốt thì không giữ lại bóng tối. Tâm rộng mở thì ánh sáng đi qua tự nhiên. Một nhà sư trẻ từng hỏi thầy, bạch hòa thượng, vì sao người ta tạc Ngài ngồi yên mà vẫn gọi là Dược Sư, người chữa lành? Thầy mỉm cười, vì ngồi yên chính là cách chữa lành lớn nhất. Mỗi năm, khi mùa xuân đến, người ta tổ chức lễ Dược Sư, thắp đèn cầu an. Hàng nghìn ngọn đèn lam nối liền nhau từ cổng chùa đến tận bờ sông. Dòng nước phản chiếu những đốm sáng như hàng ngàn trái tim đang cùng thở. Không ai nói gì, chỉ im lặng. Trong sự im lặng đó, ánh sáng từ những ngọn đèn hòa vào bầu trời, rồi lan sang cả những người đi ngang qua. Một người khách lạ đứng nhìn, nói nhỏ, không biết vì sao, nhưng khi nhìn những ngọn đèn này, tôi thấy lòng mình nhẹ. Và đó chính là phép chữa lành của Đức Phật Dược Sư. Không ồn ào, không kỳ lạ, chỉ là ánh sáng âm thầm chạm đến trái tim. Một ánh sáng biết lắng nghe, biết thấu hiểu, biết thương. Không cần phải tin vào tôn giáo, chỉ cần tin rằng trong mỗi con người đều có một đốm sáng chưa bao giờ tắt. Từ ánh sáng, ta học được rằng chỉ khi tâm được chữa lành, thân mới thật sự khỏe mạnh. Nếu đêm nay bạn thấy lòng mệt, hãy ngồi yên vài phút, hít sâu và tưởng tượng có một ánh sáng lam dịu đang tỏa ra trong ngực bạn. Ánh sáng ấy là phần sâu nhất của bạn, không bị tổn thương, không bị thời gian làm phai. Và nếu bạn lắng đủ lâu, bạn sẽ nghe thấy một lời nói nhỏ vang lên trong tim. Ta đã luôn ở đây. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây cuối cùng của câu chuyện này. Nếu lời dạy của Đức Phật Dược Sư khiến trái tim bạn lắng lại đôi chút, hãy chia sẻ nó như một làn ánh sáng đến ai đang cần sự chữa lành. Và nhớ đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim, để mỗi ngày ta lại cùng nhau lắng nghe, thấu hiểu và sống sâu hơn với chính mình.